Annyeong, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình và chuỗi series học bổng chính phủ Hàn Quốc của mình. Thì giới thiệu một chút cho những bạn chưa biết mình thì mình là Linh Mon, mình là học giả của học bổng chính phủ Hàn Quốc hệ đại học năm 2020. Hiện tại thì mình đang học ở KAIST và bây giờ thì đang là kỳ nghỉ hè của mình. Và sau hơn 1 năm mentor cho các bạn apply học bổng chính phủ Hàn Quốc và thường xuyên rep inbox của các bạn gửi về ở page Linh của mình thì mình nhận được rất là nhiều câu hỏi liên quan đến vấn đề GPA. Ví dụ như là: chị ơi, GPA của em như thế này như thế kia thì có nên apply học bổng chính phủ Hàn Quốc hay không? Hay là: chị ơi, học bổng chính phủ Hàn Quốc thì GPA bao nhiêu mới có thể apply được? Đấy. Thì hôm nay mình sẽ nói kỹ hơn với mọi người về cái câu chuyện là GPA như thế nào thì sẽ apply được học bổng chính phủ Hàn Quốc cả ở hệ đại học và ở hệ sau đại học. Thì như các cái video cũ mà mình làm về GKS ý, thì hẳn là các bạn cũng biết là mình nói rằng là các bạn mà đậu GKS năm mình ý, thì điểm GPA thường trên 9.0 đúng không? Bởi vì đấy là mình của cái lúc mà mình chưa gặp mentee của mình. Và mình nghĩ là bây giờ mình nên làm một cái video để mình đính chính lại cái câu chuyện đấy. Bây giờ sau một thời gian mà mình đã làm mentor ấy, thì theo quan điểm cá nhân của mình nhá, thì GPA 9.0 hay là GPA 3.5 trên 4.0 nó là một cái GPA cao. Nó sẽ cho các bạn một cái lợi thế cạnh tranh nhất định. Và chắc chắn là với cái GPA cao như thế, nó cũng sẽ cho các bạn những cái điểm cộng nhất định. Nhưng mà nó chỉ là cho các bạn điểm cộng thôi nhá, chứ GPA không nắm yếu tố quyết định để nói được rằng là với cái GPA này các bạn sẽ đậu học bổng hay là các bạn sẽ không đậu học bổng. Mà nó chỉ là cái yếu tố để cho hồ sơ của các bạn thêm tính cạnh tranh mà thôi. Vậy thì các bạn có GPA dưới 9.0 thì làm sao? Trước khi nói kỹ hơn về cái vấn đề này thì mình xin nhắc các bạn là nếu như các bạn muốn apply học bổng chính phủ Hàn Quốc hệ đại học hoặc là hệ sau đại học ấy, thì các bạn chỉ cần GPA của các bạn lớn hơn hoặc bằng 8.0 hoặc là 2.64 trên 4.0 là các bạn đã hoàn toàn có thể có đủ điều kiện để apply học bổng chính phủ Hàn Quốc rồi. Chỉ là ở trong video này mình sẽ chia sẻ nhiều hơn về cái quan điểm cá nhân của mình về cái vấn đề GPA khi mà các bạn apply học bổng chính phủ Hàn Quốc thôi. Thì theo quan điểm cá nhân của mình ý, nhưng mà đây chỉ là quan điểm cá nhân của mình thôi nhá. Sau một cái thời gian mà mình đã mentor thì mình nhận thấy rằng là GPA từ 8.5 đến 9.0 nó là một cái GPA ổn. Và GPA từ 8.0 đến 8.5 nó vẫn hoàn toàn là một cái GPA đủ sức để apply GKS. Tuy nhiên nó sẽ không cho các bạn nhiều lợi thế cạnh tranh này. Có thể là nó sẽ khiến cho hồ sơ của các bạn hơi lép vế một chút so với những bạn mà có profile đáng gờm khác, đúng không? Vì vậy cho nên với những bạn mà có GPA chưa thực sự cao thì các bạn cần những cái điểm sáng khác ở bộ hồ sơ để tăng cái tính cạnh tranh cho cái bộ hồ sơ của các bạn. Vậy thì với trường hợp là một năm hoặc là một kỳ nào đấy của các bạn có điểm tổng kết dưới 8.0 thì các bạn có apply được không? Thì câu trả lời của mình hoàn toàn là có nhá. Và mình đã gặp trường hợp nào như vậy chưa? Chắc chắn là rồi. Và mình phải gặp rồi thì mình mới nói được chứ, đúng không? Và bạn đấy chính là bạn mentee của mình đã viết về bạn ấy ở page của mình. Mình sẽ để link ở bên dưới nếu như mà các bạn muốn đọc thêm. Thì cụ thể về bạn mentee này của mình ấy thì bạn ấy có một kỳ điểm GPA dưới 8.0. Tuy nhiên thì tổng GPA của 3 năm của bạn ấy trên 8.0 nhưng mà nó là một con số nằm ở khoảng từ 8.0 cho đến 8.5 thôi. Mình đánh giá rằng là cái GPA này không đưa lại được cái lợi thế cạnh tranh cho hồ sơ của bạn ấy. Tuy nhiên thì hồ sơ hoạt động ngoại khóa và bài luận của bạn ý rất là tốt và thực sự là khiến mình khá là ấn tượng. Và mình chắc chắn là vì bạn ấy đã thể hiện bản thân rất là tốt ở bài luận cho nên là bạn ấy đã nhận được học bổng. Thì lời khuyên của mình dành cho các bạn mà có GPA chưa cao ấy thì các bạn vẫn còn rất là nhiều cách để có thể làm đẹp hồ sơ. Các bạn có thể tham gia hoạt động ngoại khóa này, có thể thi thêm các giải thưởng này, có thể thi thêm các kỳ thi chuẩn hóa chẳng hạn. Đấy, thì về cái này mình đã có làm một cái video về chia sẻ về cái cách làm đẹp hồ sơ rồi thì mình sẽ để link ở bên dưới nếu như mà bạn muốn tìm hiểu thêm về cái cách làm đẹp cho hồ sơ của mình. Rồi sẽ có cái trường hợp là
GPA dưới 8.0 thì liệu có cách nào để apply được học bổng chính phủ Hàn Quốc nữa không? Thì mình trả lời là vẫn có nhá. Nếu như GPA của các bạn dưới 8.0 thì các bạn cần phải xin cái giấy chứng nhận của nhà trường rằng là điểm GPA của các bạn thuộc top 20% của lớp, của trường hoặc là của khoa đều được. Thì cái giấy chứng nhận này các bạn cần phải xin nhà trường và cần có cái sự xác nhận của nhà trường thì nó mới được chấp nhận nhé. Và mình có biết một anh mà mình support thì anh ấy có điểm GPA hệ thạc sĩ là dưới 8.0. Nhưng mà anh ấy xin được nhà trường cái giấy chứng nhận ranking là thuộc top 20% thì anh ấy vẫn đủ điều kiện để nộp học bổng chính phủ Hàn Quốc và thậm chí là anh ấy đã đậu học bổng chính phủ Hàn Quốc rồi. Và mình rất là may mắn khi mà được anh ấy cho xem cái bộ hồ sơ mà anh ấy đã mang đi apply học bổng chính phủ Hàn Quốc ấy. Thật lòng mà nói, nếu như mà bỏ qua cái câu chuyện về GPA ấy, thì những cái thành tích mà anh ấy đạt được và cái bài luận mà anh ấy đã viết thì thật sự là rất là đáng nể. Mình nghĩ là Bộ Giáo dục cũng đã nhìn thấy được những cái điểm sáng ở trong hồ sơ của anh ấy và đồng ý cho anh ấy học bổng, thay vì là suy nghĩ quá nhiều về cái câu chuyện GPA của anh ấy. Còn cụ thể hơn về trường hợp này và lý do vì sao mà anh ấy có thể đậu được học bổng chính phủ Hàn Quốc ấy, thì các bạn đợi mình xin phép anh ấy đã nhá. Nếu như mà mình được anh ấy đồng ý thì mình sẽ làm thêm một cái video nữa để chia sẻ sâu hơn với mọi người. Đối với các bạn mà mong muốn apply học bổng chính phủ Hàn Quốc hệ đại học ấy, thì mình nhận được rất là nhiều câu hỏi của các bạn liên quan đến cái vấn đề như kiểu là: chị ơi, người ta có quan tâm đến điểm thi Trung học phổ thông quốc gia hay không? Hay là em đang học đại học năm nhất, năm 2 rồi, thì người ta có quan tâm đến điểm GPA đại học của em không? Tại vì là điểm GPA đại học nó cao hơn điểm cấp 3 ấy. Đấy, thì câu trả lời của mình là người ta không yêu cầu các bạn nộp điểm thi Trung học phổ thông quốc gia và cũng không yêu cầu các bạn show cái điểm gọi là điểm GPA đại học của các bạn ra. Người ta chỉ quan tâm đến cái điểm cấp 3 của các bạn thôi. Còn nếu như người ta quan tâm đến điểm GPA đại học của các bạn ấy, thì có thể người ta sẽ hỏi ở trong cái vòng phỏng vấn. Và mình là một trong những người đã bị hỏi về điểm GPA đại học ở trong vòng phỏng vấn. Nhưng mà mình nghĩ là cái đấy là tùy người thôi. Và trong cái lúc mà các bạn làm hồ sơ thì các bạn không nhất thiết phải nhắc đến GPA đại học hay là điểm thi Trung học phổ thông quốc gia, nếu như các bạn thấy những cái đấy nó không thực sự cần thiết. Và có một điều mà mình muốn các bạn nhớ ấy, rằng là học bổng này ấy là để tìm người phù hợp nhất, chứ không phải là để tìm người giỏi nhất. Cho nên GPA nó chỉ là một yếu tố ở trong cái bộ hồ sơ của các bạn thôi, chứ nó không hề nắm yếu tố quyết định rằng là bạn sẽ đậu hay là bạn sẽ trượt học bổng chính phủ Hàn Quốc. Cho nên nếu như các bạn mà có GPA chưa cao ấy, thì các bạn vẫn còn rất là nhiều cách để các bạn làm đẹp hơn cho cái bộ hồ sơ của mình để apply học bổng chính phủ Hàn Quốc. Nếu các bạn muốn nói chuyện với mình và muốn nhờ mình đánh giá, tư vấn cho bộ hồ sơ apply học bổng chính phủ của các bạn, thì các bạn hoàn toàn có thể đăng ký gói nhỏ trong Mentor Program của mình. Mình sẽ để link chi tiết về Mentor Program của mình ở bên dưới phần mô tả cho các bạn nhé. Và nếu như video này truyền được động lực cho các bạn thì các bạn hãy comment cho mình biết và các bạn hãy nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Mình sẽ quay lại với các bạn với nhiều video hơn về GKS nữa. Mọi người cũng đừng quên follow page và Instagram Linh của mình. Mình sẽ update những thông tin liên quan đến học bổng chính phủ Hàn Quốc ở trên page và Instagram của mình. Cuối cùng, chúc các bạn may mắn!